Chào buổi sáng các cô, các bác, các bạn và đồng minh. Tôi tên là Kenton Mitchell và chào mừng bạn đến một chương trình khác của My API Live, nơi bạn nhận được thông tin phù hợp, có thể truy cập về sức khỏe tinh thần, các mối quan tâm về sự an toàn và các sự kiện cộng đồng. Nếu bạn mới đối với chương trình phát sóng này, thì thông tin được trình bày trong My API Live được dành riêng cho cộng đồng châu Á, nhưng vẫn phù hợp với các cộng đồng lớn hơn. Hôm nay chúng ta sẽ bắt đầu với một bài tập chánh niệm để giảm căng thẳng và lo lắng. Chúng ta cũng sẽ học cách chuẩn bị cho sự an toàn trong những tháng mùa hè, cách phát hiện các dấu hiệu kiệt sức vì nóng và mẹo nhanh để bảo vệ bạn khỏi muỗi, và thông tin về hội chợ sức khỏe sắp tới. Như bạn đã biết, chương trình phát sóng của chúng tôi có cả trên trang Facebook của Austin Public Health và kênh YouTube mới. Kênh này sẽ giúp bạn truy cập và chia sẻ với gia đình bạn dễ dàng hơn nhiều. Vui lòng lưu lại và đăng ký trên YouTube vào danh sách My API Live để dễ dàng tìm thấy trong tương lai. Và chúng tôi sẽ bỏ liên kết trong phần bình luận. Hãy ngồi xuống với những gì đang hiển thị với chúng ta ngay bây giờ, trước khi chúng ta bắt đầu bài tập chánh niệm của ngày hôm nay. Khi bạn ngồi với những suy nghĩ, cảm xúc và cơ thể của mình, nếu có bất kỳ điều gì xảy ra khi bạn cảm thấy lo lắng hoặc không thoải mái, hãy cần thảy khi bạn thấy phù hợp. Cố gắng làm cho cuộc sống của bạn thẳng hơn hiện tại nếu cơ thể bạn cho phép. Bạn biết đấy, có một cột sống thẳng cho phép oxy đi sâu hơn vào cơ thể và vào các tế bào của mình. Chúng ta muốn thở cho mở ra rộng khi hít vào và thả lỏng cơ thể khi thở ra. Hãy bắt đầu bằng cách nhắm mắt lại trong vài giây và chú ý đến hơi thở của mình. Chúng ta luôn bắt đầu và kết thúc với hơi thở, vì hơi thở là sự sống. Hãy mở mắt ra. Tôi xin giới thiệu một cách đơn giản để ghi nhớ hơi thở với bài tập thở bằng 5 ngón tay của mình. Mở lòng bàn tay của bạn và xòe các ngón tay ra. Sử dụng ngón trỏ để vạch đường viền của bàn tay và các ngón tay. Khi di chuyển lên ngón tay, bạn sẽ hít vào, và khi di chuyển xuống ngón tay, bạn sẽ thở ra. Bạn có thể bắt đầu ở một trong hai đầu của bàn tay. Chúng ta sẽ sử dụng một tay của mình và theo đường viền của các ngón tay để hướng dẫn hơi thở của mình. Bắt đầu với ngón út hoặc ngón cái và di chuyển ngón tay lên từ từ và hít vào. Và khi đưa ngón tay xuống thì mình thở ra. Hít thở từ từ khi di chuyển lên trên và thở ra khi di chuyển xuống. Tiếp tục với phần còn lại của bàn tay cũng như vậy. Vòng cuối cùng, hít vào và thở ra. Hãy xoa hai tay vào nhau để tạo ra một ít massage nhẹ và nhiệt. Và sau đó lại lên trên mắt và vài giây và thư giãn. Đây là một bài tập thở theo cảm giác. Có nghĩa là nó liên quan đến việc cảm nhận và chạm vào một thứ gì đó trong khi thở. Trong trường hợp này là bàn tay của chính mình.
Dành thời gian để ghi lại những suy nghĩ, cảm xúc hoặc ký ức đã đến với bạn. Một phần của cuộc hành trình này là sự tự nhận thức. Trẻ em thích làm điều này và nó đặc biệt tuyệt vời khi bạn cảm thấy lo lắng. Cảm ơn vì đã tham gia cùng tôi. Bây giờ chúng ta hãy chuyển sang một số thông tin cho mùa hè. Austin Public Health khuyến khích bạn chuẩn bị một cái nóng mùa hè và tận hưởng mùa hè một cách an toàn. Nếu bạn dự định ra ngoài trời vào một ngày hè nóng bức, bạn có thể làm những việc đơn giản để giữ cho bạn và các thành viên trong gia đình được an toàn khỏi cái nóng mùa hè. Giữ mát và thực hiện những thay đổi đơn giản trong thói quen của bạn khi thời tiết nóng để giảm nguy cơ tăng thân nhiệt và say nắng. Tôi sẽ đề cập đến vấn đề này chỉ trong vài phút. Trong bất kỳ trường hợp khẩn cấp nào, hãy xem một số mẹo chuẩn bị cho trường hợp khẩn cấp thiết yếu chung. Đầu tiên, lập một kế hoạch. Lập một kế hoạch khẩn cấp với gia đình của bạn bao gồm các địa điểm gặp gỡ được chỉ định và các liên hệ khẩn cấp. Hãy chắc chắn rằng mọi người đều biết phải làm gì và thực hành kế hoạch của bạn. Thứ hai, chuẩn bị một bộ dụng cụ khẩn cấp. Trong bộ dụng cụ khẩn cấp, bạn sẽ có những thứ cần thiết như thực phẩm đóng hộp và thực phẩm có thời hạn sử dụng lâu dài, đèn pin, lượng nước đủ cho dùng cho vài ngày cho mỗi thành viên gia đình, đồ sơ cứu và bất kỳ thứ gì cần thiết khác như thuốc. Và đừng quên kèm theo đồ dùng cho thú cưng của mình. Thứ ba, tìm hiểu những người hàng xóm của bạn. Bằng cách hiểu rõ những người hàng xóm của mình và xây dựng một mạng lưới mạnh mẽ, bạn có thể nâng cao mức độ sẵn sàng của cộng đồng trong trường hợp khẩn cấp. Cập nhật thông tin. Luôn sạc điện thoại di động hoặc máy radio chạy bằng pin để theo dõi tình hình thời tiết địa phương. Đăng ký nhận thông báo khẩn cấp từ warmcentraltexas.org để nhận thông tin quan trọng trong trường hợp khẩn cấp. Dưới đây là một số mẹo an toàn. Cẩn thận trước khi khóa xe. Đảm bảo không để trẻ em và vật nuôi trong xe nóng hoặc không có người trông coi. Giữ đủ nước. Uống nhiều nước hơn bình thường và tránh đồ uống có đường, chứa caffeine. Chuẩn bị sẵn nước, đá, túi hoặc vải giữ mát cho bộ dụng cụ làm mát của mình. Trang phục phù hợp với thời tiết, mặc quần áo mỏng, sáng màu và rộng. Bảo vệ cho làn da của bạn. Thoa kem chống nắng có ít nhất SPF 15. Tránh nắng nếu có thể. Tìm bóng râm, đội mũi rộng khi đi ra ngoài trời. Làm việc và vui chơi một cách an toàn. Tránh các hoạt động và tập thể dục tốn nhiều năng lượng khi nhiệt độ quá cao, đặc biệt là vào buổi chiều. Đừng tập thể dục quá sức. Hãy nghỉ giải lao và tìm bóng râm hoặc máy điều hòa để hạ nhiệt. Kiểm tra các thành viên lớn tuổi trong gia đình, bạn bè và hàng xóm. Đảm bảo rằng họ có thể sử dụng máy điều hòa không khí hoặc quạt và có nước nóng, nước sạch để uống. Theo dõi trẻ em, vật nuôi và người già để biết các dấu hiệu và triệu chứng kiệt sức vì nóng hay say nắng. Bảo vệ vật nuôi của bạn. Cung cấp cho vật nuôi của bạn nhiều nước và bóng râm. Thú cưng có thể bị mất nước nhanh chóng, vì vậy hãy đảm bảo bạn thực hiện các biện pháp phòng ngừa để giữ an toàn cho thú cưng của mình. Đảm bảo rằng chúng có nơi râm mát để tránh nắng hoặc giữ chúng trong nhà khi nhiệt độ quá cao. Cẩn thận không để thú cưng của bạn vận động quá sức. Bạn có biết rằng nhựa đường
nóng và hắc ín có thể đốt cháy các miếng đệm nhạy cảm trên bàn chân của chúng không? Thay vào đó, hãy dắt chúng đi dạo trên cỏ hoặc trên đất nếu có thể. Đừng bao giờ để thú cưng của bạn trong xe hơi. Vật nuôi có thể bị quá nóng trong vài phút. Vì vậy, đừng đặt chúng vào tình thế nguy hiểm để chúng ở nhà trong thời tiết nóng nực. Tất cả chúng ta đều thích phơi nắng. Nếu ở ngoài trời quá lâu, bạn có thể bị kiệt sức vì nóng. Dưới đây là một số hiệu cần chú ý. Đổ mồ hôi nhiều, yếu đuối, da lạnh, nhợt nhạt hoặc ẩm ướt, mạch nhanh, buồn nôn hoặc nôn mửa. Nước tiểu của bạn có màu sẫm hoặc bạn cảm thấy không cần phải đi tiểu. Bạn nên làm gì nếu thấy những dấu hiệu này? Bạn nên di chuyển đến vị trí mát mẻ hơn, nằm xuống và nới lỏng quần áo. Chườm khăn mát ướt lên trên cơ thể càng nhiều càng tốt. Uống nước. Nếu bạn vẫn tiếp tục nôn mửa, hãy tìm kiếm sự chăm sóc y tế ngay lập tức. Bạn có thể gọi 911 ngay lập tức nếu đó là trường hợp khẩn cấp y tế. Không bao giờ để một vật sinh sống mà không có người trông coi trong xe hơi. Ngay cả khi làm việc vặt, cơ thể của trẻ em có thể nóng lên nhanh gấp 5 lần so với người lớn và ngay cả khi thời tiết mát mẻ hơi. Ô tô có thể nóng lên rất nhanh đến nhiệt độ nguy hiểm. Chỉ trong 3 phút dưới ánh nắng mặt trời, nhiệt độ bên trong xe ô tô có thể nóng lên từ 78 đến 100 độ, khiến những người thân yêu của bạn có cơ hội bị tăng thân nhiệt hoặc say nắng. Vào một ngày ôn hòa, nhiệt độ trong ô tô có thể tăng 20 độ so với nhiệt độ bên ngoài chỉ trong 10 phút hoặc ít hơn. Có nhiều trung tâm nghỉ mát khác nhau nơi bạn có thể tạm thời tránh bớt ánh nắng mặt trời. Các cơ sở, công viên và thư viện có thể được sử dụng làm trung tâm nghỉ mát trong giờ hoạt động bình thường. Cái nóng mùa hè của Texas cũng làm gia tăng muỗi. Muỗi có thể chữa một số bệnh góp phần bùng phát Zika, West Nile, sốt xuất huyết, viêm não và giun tim chó. Quận Austin Travis hiện đã chính thức bước vào mùa muỗi. Dưới đây là một số điều bạn có thể làm để bảo vệ mình khỏi muỗi. Xả nước đọng xung quanh nhà của bạn. Muỗi phát triển trong nước đọng. Chúng sinh sản rất là nhanh. Chỉ trong vài ngày, chúng có thể đẻ hàng trăm quả trứng. Bảo vệ bản thân bằng cách bôi thuốc chống côn trùng. Tìm thuốc chống côn trùng phù hợp với bạn bằng cách sử dụng công cụ tìm kiếm của EPA. Và chúng tôi sẽ bỏ liên kết trong phần bình luận. Mặc quần áo bảo hộ. Mặc quần dài và áo dài khi bạn ra ngoài, đặc biệt là ở những nơi có nhiều muỗi hoạt động. Để báo cáo về vấn đề muỗi, hãy gọi 311 hoặc hoàn thành yêu cầu dịch vụ trực tuyến mà tôi sẽ bao gồm tất cả các liên kết trong phần bình luận. Bây giờ là cái thông báo nhanh về hội chợ sức khỏe cộng đồng sắp tới vào ngày 22 tháng 7 tại AARC hoặc Asian American Resource Center vào từ 10 giờ sáng tới 2 giờ chiều. Sẽ có các dịch vụ y tế miễn phí nhưng kiểm tra sức khỏe, tiêm chủng miễn phí cho những người lớn và trẻ em, quà tặng miễn phí như đồ dùng, học tập trở lại trường, dạy xổ số và nhiều hơn thế nữa. Đây là một sự kiện thân thiện với gia đình với các hoạt động và khu vui chơi thân thiện với trẻ em. Vì vậy hãy mang theo tất cả gia đình của bạn. Dịch vụ phiên dịch sẽ có sẵn cho bất cứ ai cần nó.
Cập nhật thông tin là điều quan trọng để chuẩn bị cho các tình huống xấu nhất, thay vì tranh giành vào phút cuối để tìm các công cụ cứu sinh trong trường hợp khẩn cấp. Điều đó cũng có nghĩa là tìm hiểu các nguồn lực cộng đồng, hàng xóm của bạn và lập kế hoạch khẩn cấp cho gia đình. Một nguồn tài nguyên tuyệt vời khác là Community Advancement Network. Có một video trên YouTube về các cách giữ an toàn ở Austin với nhiều chi tiết hơn về các cách chuẩn bị. Bạn có thể tìm thấy liên kết trong phần bình luận. Nói về thông tin, nếu bạn đang băn khoăn không biết tìm bộ dụng cụ xét nghiệm COVID kháng nguyên nhanh miễn phí ở đâu, thì chúng có sẵn tại các APH Neighborhood Center cho đến khi hết hàng. Các liên kết cũng sẽ được đăng trong phần bình luận. Nếu bạn đang tìm vaccine COVID, xin vui lòng cập vaccine.gov để tìm một địa điểm gần bạn. Nếu bạn thấy thông tin này hữu ích, hãy tham gia lại với chúng tôi vào tháng tới trên kênh YouTube Austin Public Health mới của chúng tôi vào ngày 8 tháng 7 vào lúc 10 giờ sáng. Mỗi video cũng có sẵn bằng tiếng Quang thoại, tiếng Bình Định và tiếng Việt. Cảm ơn bạn đã tham gia cùng tôi, giữ an toàn, khỏe mạnh và tử tế với nhau.